Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhìn thấy mẹ cùng người vào cửa hàng ngô, tôi quay tay gọi cả làng đến xem náo nhiệt. Đời trước, tôi được gia đình nhận nuôi làm con. Làm bò làm ngựa, sau một ngày vất vả, cuối cùng cũng đạt được tự do tài chính. Rồi đột nhiên bị bệnh không chữa được. Người vợ lại quay người lao vào vòng tay người khác. Chiếm đoạt tài sản, bị lừa rồi. Con trai duy nhất. Đến đây. Cảm ơn. Để trả ơn, bố sẽ cho con biết một bí mật. Bố không phải là bố ruột của con. Bố tôi là một kỹ thuật viên đã nghỉ hưu. Nhiệm vụ trong đời đã hoàn thành. Con chính là bố nhặt về làm công nhân trưởng. Để con cái bố cười con cũng coi như là phúc phận của con. Không phải chúng ta nhận nuôi con đã chết đói rồi. Số tiền con kiếm được bây giờ đủ cho cả nhà chúng ta cả đời. Ngoài ra, lý do tại sao con bị bệnh cũng là bố trong một thời gian dài đã thêm một cái gì đó vào bữa ăn của con. Trong giận dữ và bất an, tôi tức giận. Ba thấy tôi quá đáng thương. Một chân đá tôi trở lại năm 1982. Tôi thực sự được tái sinh. Đời này tôi nhất định phải báo thù. Nếu nhớ không nhầm, ngày mai là Điền Thắng Lợi, bố vợ của trưởng làng, ngày hứa hôn với con gái Điền Văn Kinh cho tôi. Đột nhiên có tiếng động từ cánh đồng ngô cách đó không xa. Vâng, nhìn kỹ hơn, hóa ra là mẹ vợ độc ác kiếp trước của anh với người khác. Cười một tiếng. Nhanh đi đưa các bạn xem phim đi, tất cả đều gọi đến đây. Làm chủ cánh đồng ngô. Vô làm nổ tung lá bài của bạn quá tốt. Có ai xem không? Có cánh đồng ngô rồi. Hai người sau khi nghe thấy sợ hãi nhanh chóng chui ra ngoài. Tiếc là muộn rồi, dân làng đều tụ tập lại xem náo nhiệt. Làm sao có thể là hắn? Không biết xấu hổ. Điều này làm cho khuôn mặt của trưởng làng nằm ở đâu? Này, thật là vô đạo đức. Sau này còn như thế nào gặp người? Sao đấy? Từ Đại Mộng, gọi cho tôi. Nói rồi các bạn nhỏ xông lên. Đó là một đầu da. Lúc này trưởng thôn Điền Thắng Lợi cũng chạy tới. Thấy là vợ ông ta, mất mặt chết mất. Về nhà rồi dọn dẹp cho bạn. Dừng lại. Bí thư thôn Dương Hướng Đông lại đây ngăn lại, đưa cả hai đến hội đồng làng. Mấy người còn lại về nhà xem phim cũng không đi theo. Điền Văn Vũ không nhúc nhích, nhìn hai cô gái trước mắt. Một là Điền Văn Lệ, con gái thứ hai của nhà trưởng thôn, cũng chính là vợ của mình ở kiếp trước. Một là con gái thứ ba Điền Văn Kinh. Hai người dường như không tin nổi mẹ ruột của mình sẽ làm chuyện này. Điền Văn Vũ không có một chút thông cảm, nhìn thoáng qua cái bụng của Điền Văn Tĩnh giả ngu. Không xấu hổ phải mẹ bạn đâu. Về nhà, bạn gặp bố mẹ nuôi đã không gặp trong nhiều thập kỷ. Thằng nhóc này làm gì vậy? Xem phim bị kích thích rồi. Con chỉ nhớ thôi. Không phải chỉ một lát thôi không gặp sao? Sao lại giật gân thế? Đói bụng chưa? Đến ăn khoai lang đi. Bố mẹ nuôi là em trai thứ hai của đại bá Điền Thắng Lợi. Họ không thể sinh con, cho nên đại bá đem mình tặng cho bọn họ nuôi. Hai người coi mình là của riêng mình. Lúc này trong sân vang lên tiếng ồn ào. Điền Thắng Lợi mắng, tiếng động làm kinh động ông cụ và bà cụ trong phòng chính. Tôi và mẹ nuôi đã đến. Làm gì vậy? Bố mẹ không còn mặt mũi để gặp người nữa. Sau này cái này thôn trưởng có làm sao đây? Ha ha, có gì nói không? Sao lại bốc đồng thế? Lúc này, một bên trưởng thôn con trai Điền Văn Đào đột nhiên lên tiếng. Một đứa con như vậy, hắn không đáng để các người bảo vệ. Nghe thấy vậy, ông già và bà già cũng hiểu. Hai vợ chồng già tức giận toàn thân run rẩy. Thật là mất mặt nhà lão Điền chúng ta. Tiếng ồn lại thu hút cả khu phố. Thảo luận, không ngờ hắn lại chơi giỏi như vậy. Đúng vậy, bình thường thì thích ăn mặc, không làm việc còn chạy loạn khắp nơi. Không ngờ nhanh như vậy, quậy phá làm ồn. Thật can đảm. Tôi lặng lẽ quan sát, nghĩ về kiếp trước, những gì Đỗ Tam Xảo này đã làm với chính mình. Trong lòng không nói được. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi lên xe và rời khỏi nhà, bởi vì tôi sắp bắt đầu. Tôi đạp xe đến công ty xe buýt, chi 2 đồng 5 mua 2 cân thịt lợn, lại đến cửa hàng sửa xe. Đi vào, hỏi người ta hỏi mấy chục chiếc xe cũ vô dụng. Về nhà, tôi cắt thịt và ướp trước. Người mẹ bước tới và giật mình khi nhìn thấy thịt lợn, để cho bà già thấy. Không thể tránh khỏi một trận đánh. Thịt cũng phải tịch thu. Không sao đâu, chúng tôi không nấu nữa. Không có mùi thơm. Ăn sáng xong, tôi tìm thấy ông nội từ trong làng, lấy một miếng sắt, làm một bếp nướng. Sau đó đi đến làng lân cận, tìm được sư phụ Trần chuyên đốt than củi. Sư phụ Trần vừa nghe xong nướng thịt nướng than củi, sợ lắm, nhanh chóng từ chối. Mấy năm trước hắn tự ý bán than củi. Kho báu đầu tư bắt hắn lại.
Hắn không bao giờ làm việc này nữa, sư phụ Trần. Bây giờ nền kinh tế quốc gia đã được rất nhiều người bán hàng đều không bắt nữa. Thành phố bạc này có thể làm được. Bạn chỉ cần cung cấp than củi. Tôi có thể giúp bạn bán một ngày, không cần tự mình đi bán, hứa sẽ bán được. Mỗi ngày có thể đốt đến 50 cân than củi. Tôi đã mua tất cả với giá 1 xu 1 cân. Có than. Con đường kiếm tiền của tôi cơ bản là mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi lấy than về nhà. Bà già thấy tôi không xuống đất, hú lên với tôi, không đi làm ngoài đồng sao? Hôm nay tôi không khỏe, không làm việc thì không được ăn cơm. Bạn không làm việc thì mẹ bạn làm. Muốn giết mẹ bạn à? Tôi không phản bác. Bà già nói đúng. Không thể để mẹ mệt mỏi như vậy, cho nên tôi phải nhanh tay đi kiếm tiền. Tôi đóng gói nguyên liệu và mang theo dụng cụ, đến cổng nhà máy phân bón công nghiệp lớn nhất quận lỵ. Rất nhiều người đến và đi làm ở đây. Tôi sẽ sửa chỗ này trước bữa trưa. Mùi thịt nướng nhanh chóng thu hút rất nhiều người. Thời đại này hầu hết mọi người chưa từng ăn thịt nướng, cho nên đều tò mò. Nhìn thấy thịt béo ngậy, thêm mùi thơm của thìa là và bột ớt thì sẽ tái sinh. Cái này tên là gì? Bán như thế nào? Thịt nướng, một chuỗi 20 xu, đưa đây. 3 chuỗi, tôi muốn 6 chuỗi. Có bao nhiêu người nhận được xiên thịt, không thể chờ đợi để nếm một miếng. Một ngụm ăn xuống, trên mặt lộ ra vẻ mặt say sưa. Cái gì đây? Món này ngon quá. Bề mặt có màu nâu giòn, bên trong đầy nước, làm cho hương vị của chuối thịt vừa phải, khiến người ta không ngừng muốn nhai. Xem đánh giá của mấy người xem đều không thể chờ đợi được hét lên tôi cũng muốn. Sau một thời gian, 50 chuỗi thịt đã bán hết. Rất nhiều thứ không mua được đều lộ vẻ thất vọng. Xin lỗi mọi người, hôm nay bán hết rồi, muốn ăn ngày mai lại mua. Ngày mai tôi sẽ làm thêm. Dọn dẹp xong, tôi đến khách sạn quốc gia, cầm một bầu than. Đã tìm thấy người phụ trách khách sạn. Giám đốc, tôi là thành viên, tôi chỉ có than, không biết chúng ta có cần không? Nghe nói là đến nhà bán than củi. Vị giám đốc này không có chạy ra ngoài, bởi vì thời đại này, bán hàng tận nhà vẫn là lần đầu tiên gặp nhau. Chúng tôi thực sự cần mua than củi. Chỉ là tất cả đều là mua hàng nước ngoài, liều lượng cũng không nhiều. Là như thế này, giám đốc, than của chúng tôi mỗi ngày cũng có thể sản xuất khoảng 50 cân, nhưng đảm bảo chất lượng, bạn xem có được không? Số lượng có thể được. Chúng tôi dùng nó mỗi ngày để dẫn lò. 6 khách sạn trên toàn tỉnh, mỗi ngày có thể dùng nhiều như vậy. Vậy bạn có thể xem xét chúng tôi không? Cũng miễn cho bạn chạy ra nước ngoài mua hàng. Nếu có vấn đề về chất lượng, chúng tôi hoàn lại tiền. Giám đốc Tiền vừa nghe lời này, cười nói lần đầu tiên nghe thấy than củi còn có thể trả lại. Sản xuất thì có sai lầm, đây là sản phẩm bị lỗi. Xuất hiện tình huống này đương nhiên chúng tôi phải chịu trách nhiệm. Ha ha, đồng chí nhỏ này của bạn rất giỏi nói chuyện kinh doanh. Vậy giá của bạn là bao nhiêu? Là như thế này, giám đốc, đây là nghề của tổ tiên. Bây giờ vừa mở cửa nền kinh tế, tôi thực sự không hiểu tình hình thị trường. Bạn mua giá gì? Tôi sẽ cho bạn giá đó. Điền Văn Vũ sống lại biết. Hầu hết mọi người trong thời đại này sẽ không thách giá bạn. Bạn hỏi họ mua bao nhiêu, họ sẽ nói sự thật. Những gì chúng tôi mua không tính chi phí vận chuyển là 2 xu 1 cân. Được rồi, vậy tôi cũng sẽ đưa cho bạn theo mức giá này và giao hàng tận nhà cho bạn, không có chi phí vận chuyển. Chủ nhiệm Tiền gật đầu. Ngày mai bạn gửi trước 50 cân đến đây. Chúc may mắn. Vâng, giám đốc, ngày mai tôi sẽ gửi cho bạn đúng giờ. Tạm biệt giám đốc Tiền. Trái tim tôi rất hạnh phúc, công việc kinh doanh này có thể kiếm được 5 đồng một ngày. Một tháng là 150. Thời đại này, công nhân nhà máy phân bón cũng chỉ có 20 đồng một tháng. Tôi cầm 10 đồng kiếm được đến cửa hàng bán thịt mua 5 cân heo. Thịt nhìn thấy xương sườn chỉ có 3 xu 1 cân. Quyết đoán mua 3 cân. Lại lục soát hơn 300 chiếc xe ở nơi khác. Mới về đến nhà, bố tôi thấy tôi mua nhiều đồ như vậy, chạy đến hỏi hôm nay thế nào. Hôm nay bán được 10 tệ, ngày mai tôi phải chuẩn bị nhiều hơn. 10 tệ vậy? Không dám tưởng tượng. Họ làm việc trên cánh đồng, một ngày cũng chỉ kiếm được mấy đồng thôi. Có đe dọa gì không? Không đâu. Bây giờ chính sách đã thay đổi, nhà nước hỗ trợ kinh tế thị trường. Bây giờ không ai quan tâm. Trưởng thôn Điền Thắng Lợi ở trong nhà một ngày không ra ngoài. Một là con dâu của ông ta, làm ông ta xấu hổ. Còn có chuyện con gái thứ ba kết hôn trứng vàng. Là trưởng làng, con dâu làm hỏng giày, con gái cũng làm. Thật xấu hổ khi gặp người. Bây giờ con gái nhỏ chắc chắn không thể đi học nữa. Phải nhanh chóng tìm cho cô ấy một người để cưới. Nhưng tìm ai? Ai có thể chuyển đám cưới trong 1 tháng? Trong khi cô ấy đang suy nghĩ, hắn nhìn thấy Điền Ôn bên ngoài. Thằng nhóc này tuy rằng học thiếu mấy năm, nhưng làm việc là một tay tốt. Cũng không tệ. Vấn đề là không rời khỏi nhà, cả đời ở bên cạnh, làm việc cho gia đình chúng ta. Mặc dù hắn cũng họ Điền,
nhưng không có quan hệ huyết thống. Hoàn toàn có thể chuyển thân phận của hắn thành con rể ở trên. Vâng, thế là xong, bà già đi tới. Thấy hắn mang nhiều thịt như vậy, tức giận. Mua xương ở đâu vậy? Không thể từ trên trời rơi xuống được. Này, lấy tiền ở đâu vậy? Trong lòng bà già không có sự chia rẽ. Số tiền đó nên đưa cho bà ta, người khác không nên có tiền. Bạn quan tâm nó đến từ đâu? Tôi không trộm của bạn, không cướp của bạn. Sao Văn Vũ lại nói chuyện như thế với bà? Hôm nay không đi làm, miệng còn tham lam như vậy. Điền ra, sao lại nuôi một gia đình lười biếng như vậy? Làm phiền rồi. Văn Vũ là ra ngoài giúp người ta chuyển đồ, kiếm được 1 đồng. Đây không phải mới mua về một ít xương đâu. Quay lại để tôn vinh bạn. Bà lão vừa nghe xong mới hài lòng trở về nhà. Điền Văn Vũ lười so đo với bà già. Hắn bây giờ chỉ muốn kiếm tiền, đưa bố mẹ ra khỏi ngôi nhà vô nhân tính này. Rất nhanh mùi thơm của xương sườn đã thu hút Điền Văn Kinh. Văn Vũ, bạn còn biết nấu ăn ư? Tôi có rất nhiều. Sau này bạn sẽ ngạc nhiên hơn. Bạn cần tôi giúp không? Sườn xong rồi. Một chậu lớn xương sườn hầm dưa mùa đông đặt lên bàn. Bà lão đứng dậy liền đổ một nửa ra. Một bữa không ăn được nhiều như vậy, tôi sẽ để lại nửa kia. Nói rồi lại chia sẻ xương sườn cho mình và vợ. Còn có gia đình bác nữa. Cuối cùng đã cho gia đình chúng tôi phần dưa mùa đông còn lại. Hai người ăn nhiều đi. 2 ngày nay đều gầy rồi. Bà ơi, bà có hơi quá không? Con vất vả kiếm tiền mua thịt là để bổ sung cơ thể cho bố mẹ tôi. Bà có thể tự ăn hết. Bình thường các người ăn trộm, tôi cũng không nói gì nữa. Giờ cậu làm gì với chúng tôi? Người hiện tại, nói chuyện với ai lớn tiếng như vậy? Không phải bà đáng sợ sao? Nghĩ mình là ai? Bà coi tôi là người hầu, nghĩ con trai và con dâu của mình cũng là người hầu sao? Ngày nào cũng đi làm. Bố mẹ tôi đều gầy thành dạng gì rồi? Mắt mù à? Nói chuyện với ai thế? Nuôi một con sói mắt trắng. Hắn gọi tôi là mù, có bị điếc không? Hắn mắng ta, con cũng không quan tâm. Điền Thánh Linh từ nhỏ đã yếu đuối, bởi vì tính cách không phản kháng nghe lời. Để đời trước chịu nhiều tội như vậy. Nghe bà già nói vậy, vội vàng nói Văn Vũ, sao con lại nói chuyện với bà như thế? Không lớn không nhỏ, con đang hỗn. Bố không thấy bố và mẹ con đã đến mức nào sao? Mệt mỏi như vậy còn có thể chống cự. Ra ngoài đi. Không ăn thì cút đi. Thì tôi mua sao tôi không ăn? Nói xong tôi quay người đi ra ngoài. Mọi người trong nhà đều nghĩ tôi là thằng khốn, vừa muốn ăn cơm, nhưng không ngờ lại làm họ đổ mồ hôi. Hôm nay thịt này ngoài bố mẹ tôi không ai được phép ăn. Ai ăn tôi liều mạng với người đó, sống lại. Tôi mới phát hiện ra không cứng rắn thì sẽ bị người khác bắt nạt. Bà lão lại có chút xấu hổ, trực tiếp sợ hãi không dám động đậy. Ngược lại bạn, bỏ dao xuống. Ôi, bạn vẫn là người vợ đội mũ xanh cho mình trước. Quản lý đi, lại quản tôi đi. Con trai, chúng ta bỏ dao xuống được không? Mẹ cũng bị giật mình. Chưa bao giờ thấy con mình nổi giận như vậy. Thời đại này, nếu chuyện này lan ra ngoài, vậy em rằng rất khó để cưới vợ nữa. Tất cả là bởi vì con không thể tự sinh, chọn một người và nuôi thành sói mắt trắng. Bà lão thấy vậy không dám nhìn tôi nữa, rồi lại trút giận lên người con dâu Vương Ngọc Trân. Nếu như bà lại nói như vậy mẹ tôi cho bà không nhìn thấy mặt trời ngày mai. Tôi nói làm được. Đủ rồi, nói ít hơn 2 câu. Muốn ăn thì ăn đi, không muốn ăn thì cút đi. Nói đi, sau này ai lại bắt nạt mẹ tôi sẽ liều mạng. Mẹ về phòng chúng con ăn đi. Lần đầu tiên bà già đau khổ trước mặt gia đình, tức giận khóc lên. Ôi, đồ hèn nhát, sao tôi lại sinh ra một đứa con trai như mày? Bà lão mắng 2 đứa con trai hết lần này đến lần khác. Lúc này ngoài cửa nghe thấy tiếng cãi nhau, thu hút một lượng lớn người ăn dưa hấu. Tôi nghe này lão Điền đang mắng Điền Văn Vũ. Ôi, một đứa trẻ ngoan như vậy còn là sói mắt trắng. Công việc trong nhà đều do Văn Vũ và mẹ anh ta làm. Gia đình này không đối xử với anh ấy như một gia đình. Mẹ ơi, chúng ta đến ăn thịt nhé. Hôm nay con kiếm được rất nhiều tiền, đặc biệt mua về làm cho mẹ. Mấy năm nay mẹ mệt mỏi, sau này con sẽ không để mẹ bị ủy khuất nữa. Vương Ngọc Trân biết con trai làm như vậy là vì mình, trong lòng rất đau lòng, cũng cảm thấy rất hạnh phúc. Thằng nhóc, làm mẹ con sợ đấy, sau này không được phép như vậy nữa. Này, con chỉ làm họ sợ thôi, đừng lo. Ăn đi mẹ. Không lâu sau bữa ăn, bác đến rồi. Không có kiêng nể, đi thẳng vào chủ đề nói. Văn Vũ cũng không nhỏ, đến lúc tìm đối tượng rồi. Có người phụ trách thì sẽ không như hôm nay nữa. Ở nhà này, người phụ trách thực sự vẫn là đại ca. Từ khi đại ca lên làm gia trưởng, là hoàng đế trong nhà, chuyện như hôn nhân còn phải trông cậy đại ca lo lắng.
Hai vợ chồng già nghe, một chỗ ngồi. Nghĩ rằng đại ca cuối cùng cũng quan tâm đến nhà của họ. Nói là đã đến tuổi kết hôn rồi. Tôi cần giúp việc này. Xin vui lòng sắp xếp cho Văn Vũ. Mở cái gì? Ba người chúng ta đều không ăn no. Thêm một miếng nữa thì không được chết đói. Nói đúng. Thêm một người nữa. Thật sự là ăn không no. Vậy thì đừng. Cốt truyện không đúng. Ông già này đang... Không, năm này quyết định trước. Năm sau chia đất rồi. Không phải chỉ có thêm một miếng đất của người sao? Chắc chắn sẽ ăn no. Nhà chúng ta điều kiện này cho Văn Vũ cưới vợ thật sự là khó khăn. Nhưng chúng tôi đã nuôi lớn nó. Cũng không thể để nó cô đơn. Tôi đã nghĩ rồi. Đơn giản là để nó kết hợp với Văn Kinh. Coi như chúng ta điền ra nuôi một con rể. Nghe thấy vậy, cặp vợ chồng già trợn to mắt ngạc nhiên không? Không ngờ lại làm được như vậy. Điên à? Đây là chị gái tôi. Chị gì? Hai người không có quan hệ huyết thống. Vậy cũng không được. Mặc dù tôi là con nuôi, nhưng tôi luôn coi cô ấy như một người chị. Nếu cưới cô ấy thì không thể bị người khác chọc vào xương sống. Không biết xấu hổ, nhưng tôi muốn nói tốt hơn là con rể đến nhà. Không nghe là xấu phạm đạo đức. Nói gì thế? Hai người không có quan hệ huyết thống. Im đi. Văn Vũ, con nói nhỏ đi. Đây không phải là thương lượng sao? Đây là tôi cùng bố bạn thương lượng. Thằng nhóc, chỉ cần đợi nhận là được rồi. Nuôi dạy bạn như thế này, tốt bụng cưới vợ cho bạn. Con không biết cảm ơn. Bởi vì tôi không phản đối. Bố tôi do dự rất lâu, cuối cùng cũng đồng ý. Điền Văn Kinh mặc dù trông rất tốt, sinh ra một cậu bé béo. Không ngờ đứa trẻ này lại không phải của mình. Văn Vũ tuy nói hơi khó nghe, nhưng nó thực sự khiến mọi người nói chuyện phiếm. Văn Kinh không phải muốn thi đại học sao? Kết hôn rồi thì làm sao lên được? Thành tích học tập của đứa trẻ này không tốt lắm. Đã định bỏ học rồi. Hơn nữa Văn Kinh cũng học được ngôn ngữ. Chuyện của hai người phụ thuộc vào bên các bạn. Chuyện này hơi đột ngột. Bạn để chúng tôi suy nghĩ một chút. Thấy bác đi ra ngoài rồi, không thể chờ đợi để hỏi Văn Vũ. Sao con không đồng ý? Bố không cảm thấy đây là vội sao? Sao vội thế? Gả con gái mình cho con. Hơn nữa còn không sợ lời đồn của người khác. Bình thường ông ấy chưa bao giờ hào phóng như vậy. Từ khi hắn trở thành đại đội trưởng này, số tiền kiếm được đều nằm trong túi của mình. Hôm nay tiền lương thực chúng ta bán đều để họ giữ. Nhà chúng ta không ăn được nữa. Cũng chưa từng thấy hắn giúp chúng ta. Có phải Văn Tịnh không phải là của ông ta không? Có hay không? Con sẽ không đồng ý. Con tính toán một chút. Danh thiếp xiên thịt của con bán được 32 tệ. Chi phí đi ra ngoài là hơn 23 đồng. Một tháng là 690 tệ. Bố nghĩ xem một năm kiếm được bao nhiêu? Bố trừng to mắt không nhịn được nói. Một năm là 8.000 tệ. Với số tiền này, bố mẹ còn sợ con không cưới được vợ. Vậy chắc chắn không cần lo lắng nữa. Hai vợ chồng già dường như có hy vọng. Hài lòng gật đầu. Sáng hôm sau, tôi không vội đến thị trấn bán thịt nướng, mà là làm việc trên cánh đồng trước. Không ngờ mình vừa ra đồng, Điền Văn Kinh đi theo. Văn Vũ, hôm qua bố tôi nói là tại sao bạn không đồng ý? Tất nhiên là tôi không đồng ý. Bạn là chị tôi. Chúng ta không có quan hệ huyết thống. Mọi người đều biết bạn là chim nhà chúng tôi. Muốn lấy tôi như vậy hả? Điền Văn Kinh ngại ngùng chờ bạn. Đừng cử động mắt tôi nữa. Hãy tự hỏi bản thân. Bạn đã bao giờ thích tôi chưa? Từ nhỏ đến lớn, bạn đã bao giờ cho tôi một miếng thức ăn chưa? Bạn thích tôi sao? Nói đi. Tôi không coi trọng bạn. Để tôi cưới bạn. Bạn không xứng đáng. Tôi không xứng với bạn. Cái chân bun phơ cưới của bạn. Tôi cưới bạn. Đó là khi bạn lên cao. Bạn đã vào đại học chưa? Bản thân bạn không phải là người nông thôn sao? Tôi không thi tốt hơn bạn. Bạn mới tốt nghiệp tiểu học thôi. Bạn cũng ngại nói. Lần nào tôi thi không tốt hơn bạn. Tôi không đi học. Tôi là con nuôi. Bố bạn bảo tôi ra ngoài làm ruộng cho bạn. Chỉ với điểm số bạn đạt được, lợn học 2 năm đều thi tốt hơn bạn. Điền Văn Kinh không nói nên lời. Khóc và bỏ chạy, hoàn thành công việc. Ngay sau đó tôi đến cửa nhà máy phân bón, thiết lập quầy hàng, kiểm tra trước, chờ khách hàng đến nhà. Bởi vì hôm qua khách hàng đều nói ngon, người bên trong nhà máy đã chuyển ra rồi, cho nên lần này gần như là nướng xong chưa đầy 40 phút. 32 tệ. Sau đó tôi đến khách sạn Quốc gia, đưa than cho giám đốc tiền, lại đến chỗ ông Từ gửi tiền bếp. Vừa về đến nhà, bà lão gọi tôi lại. Hôm nay cậu không đi làm. Chạy ra ngoài mỗi ngày. Khi nào cỏ trên cánh đồng sẽ được loại bỏ? Nơi đó là của tôi sao? Phần còn lại của gia đình chúng tôi đều là rác rưởi sao? Những người khác không làm việc, chỉ để tôi làm một mình. Chúng tôi bận việc trong làng. Chị gái của cậu sắp kết hôn rồi. Vân Kinh và Văn Đào phải học. Cái nào có thời gian xuống đất? Không phải là hai mẹ con đi sao? Chị gái từ khi sinh ra đã chờ kết hôn phải không? 20 năm rồi, hôm nào cô ta xuống đất? Điền Văn Kinh và Điền Văn Đào đều đã bị loại. Còn học gì nữa? Không thể quản lý cậu nữa phải không?
Không phải tôi đưa cậu về nhà, cậu đã bị sói bắt đi từ lâu rồi. Có chuyện gì vậy? Nuôi chó cũng biết trông nhà. Bắt đầu từ ngày mai, 3 mẫu đất của 3 người chúng tôi tự quản lý, những người khác không phục vụ nữa, việc lớn thì tách ra. Cậu dám không làm việc? Không ai muốn ăn. Tôi không có, bà Lý quay vào trong nhà. Bố nuôi nhìn thấy tôi, mở miệng và hỏi chuyện gì đang xảy ra. 2 ngày nay luôn nói chuyện với bà như thế. Bố, hôm qua con đã nói rồi, không thể bị bắt nạt như vậy nữa, hãy để con làm việc với mẹ, con chịu đủ rồi. Việc lớn thì tách ra, chúng ta sống tốt hơn khi chia tay, tách ra nào có dễ dàng như vậy. Gia đình chú của con chắc chắn sẽ không đồng ý. Con quan tâm ông ta có đồng ý hay Con không cứ làm loạn đến thị trấn. Không yêu lao động, đây là để được giáo dục bởi những lời chỉ trích. Bố nuôi thở dài một hơi. Nếu không phải chân mình bị thương, hai mẹ con cũng sẽ không đau khổ. Thấy tôi nghiêm túc thế này, bố nói tốt. Bố ủng hộ con. Điền Văn Vũ thấy bố hắn nghĩ thông rồi, một nụ cười rạng rỡ. Người bố này không bình thường. Tôi ra sân, đột nhiên ngửi thấy một mùi thơm, là mùi bánh tỏi tây hắn thích ăn nhất kiếp trước. Anh ấy rất thú vị, nó được truyền từ nhà bác. Được rồi, lại ăn trộm nữa. Gia đình tôi làm việc, quanh năm không ăn được khô. Các bạn tốt, lại là trứng và bánh. Cậu đã làm gì với gia đình chúng tôi, không cho nhà tôi ăn? Các người cũng đừng muốn ăn, cậu đang làm gì vậy? Tôi muốn cả làng biết những gì các người đã làm. Và tôi đi ra sân và hét lên, đi nào. Gia đình ăn trộm còn đánh người. Điền Thắng Lợi tới thì đuổi theo tôi đánh. Tôi linh hoạt né tránh, hàng xóm nghe thấy tiếng động. Tất cả đến xem náo nhiệt. Điền Văn Vũ vừa trốn vừa hét lên, nhà lão Điền bắt nạt. Tôn trưởng sắp đánh người rồi, thư lý thôn đến xem cảnh này, ngăn chặn hiện trường. Làm gì vậy? Thôi đi. Điền Thắng Lợi nhìn thấy thư ký Dương, thức dậy ngay lập tức xuống. Mặt ủy khuất nói nhà thư ký Dương không may. Thằng nhóc này muốn nổi loạn, thư ký Dương muốn đánh tôi. Bạn phải làm chủ cho tôi, họ lén ăn bánh, không cho gia đình chúng tôi ăn. Tất cả công việc ở nhà là do tôi và mẹ tôi làm. Thương họ, giúp hộ. Không ngờ họ lại đánh tôi, còn mắng tôi là công nhân lâu năm. Thư ký Dương vừa nghe 2 chữ công nhân dài hạn, tức giận. Ai nói bạn là công nhân lâu năm? Bà tôi không chỉ nghe nói, hầu như ngày nào cũng nói tôi là nhân viên phụ trách của họ. Khuôn mặt của thư ký Dương rất rõ ràng, hắn có thể làm thư ký bởi vì gia đình họ từng nghèo. Lúc đó càng nghèo càng vinh quang, ông nội và bố anh ấy đều là công nhân lâu năm. Bây giờ vừa nghe thấy 2 chữ công nhân dài hạn thì tức giận. Bà già, bà có vấn đề với suy nghĩ của mình, có phải là chưa từng bị phê bình giáo dục? Tôi hôm nay không mắng anh ta, hôm nay bạn không mắng. Đó chính là trước đây đã mắng như vậy rồi. Thư ký, mẹ tôi không nói thế. Điền Thắng Lợi, ông chắc là không nói vậy chứ? Hãy cho tôi biết bạn đang nói dối. Cái này, thôn trưởng cũng làm đến cuối. Bà lão vừa nghe một liên lụy đến con trai cả của bà ta, sợ đến nỗi mặt trắng bệch. Thư ký Dương không quan tâm đến chiến thắng. Tất cả đều là tôi mắng, tôi có miệng không có tâm. Đừng nói nữa. Là trưởng làng, trước tiên phải xử lý tốt công việc nhà mình. Sau này tuyệt đối không cho phép xuất hiện tình huống này nữa. Cho các bạn một lời khuyên, chia nhà đi, nhiều người khó tránh khỏi có mâu thuẫn. Được rồi, mọi người giải tán đi. Nghe được thư ký Dương, Điền Thắng Lợi cũng cảm thấy gần đây có quá nhiều chuyện phiền phức, tất cả đều ảnh hưởng đến chức vụ trưởng làng của ông ta. Thế là nói với bà già, chia đi, chia thì nhà sẽ sạch sẽ. Chia công việc nhà ai làm đây? Không phân biệt người còn phải làm loạn. Lại làm loạn, thôn trưởng liền không thể làm được, vậy không được. Vị trí này của bạn tuyệt đối không thể bị mất. Vậy thì chia đi. Ngày hôm sau tôi không cho bố mẹ xuống đất, mà là sau khi đưa họ đến khách sạn Quốc Anh, viện bảo họ ở đây cho tôi xiên thịt. Tôi đến cửa nhà máy phân bón dựng quầy hàng. Hôm nay thịt xiên nhiều gấp đôi hôm qua, nhưng cũng nhanh chóng bán hết rồi. Công việc kinh doanh này thực sự bùng nổ, có thể làm lớn làm mạnh. Ha ha ha, hôm nay lại bán hết rồi sao? Đột nhiên một giọng nói dịu dàng vang lên. Âm thanh này làm người ta tê liệt. Tôi quay lại nhìn, không chỉ mắt mở to. Sao bạn lại ở đây? Điền Văn Vũ không ngờ là bạn mở quầy hàng ở đây. Tôi làm việc ở nhà máy này, mỗi ngày đi làm đều có thể ngửi thấy mùi thịt này. Tôi đã muốn ăn từ lâu rồi. Không sao, tôi sẽ quay lại vào buổi tối, giữ nó cho bạn vào ban đêm để bạn ăn một cái đủ ngon. Lát nữa tôi còn phải đi làm, hẹn gặp bạn tối nay. Buổi tối nhìn thấy bóng lưng Điền Hạ rời đi, tim tôi vẫn đập nhanh hơn. Đời trước tôi đã thích cô gái này, chỉ có điều cô ấy kết hôn với con trai nhà máy phân bón. Sau đó ly hôn, cuộc sống rất khó khăn. Đời này tôi có thể cứu hắn, để cô ấy có một cuộc sống tốt đẹp, không còn lặp lại những khổ đau của kiếp trước. Buổi tối tôi gọi bố mẹ đến giúp tôi bán thịt nướng, vẫn là kinh doanh bùng nổ. Hai vợ chồng chưa bao giờ làm ăn, nhìn thấy kinh doanh tốt như vậy, cười từ tai này sang tai khác. Lúc này một cô gái xinh đẹp ngọt ngào đi tới.
Anh trai và chị dâu cũng đến rồi. Lại đây. Trông càng ngày càng đẹp. Chị dâu làm việc ở đây phải không? Có tiếng bố bạn này. Nó giống như cắt đứt con đường của tôi. Trưa nay tôi mới thấy Văn Vũ bày quầy hàng ở đây. Thì tôi để lại cho bạn mang về ăn. Quá nhiều, tôi lấy 6 chuỗi là được rồi. Mang tất cả về đi, cho ông bà cũng nếm thử. Được rồi, cô gái này đẹp quá. Và công việc chính thức. Nếu con cưới cô ấy về nhà thì sao? Con không thể đùa như vậy. Một họ còn cách nhau gấp đôi. Nói ra để người ta cười. Tiếp tục cấp trên để tách gia đình. Tôi đã tách với gia đình bà và bác. Thế là tôi đưa bố mẹ đi bán thịt nướng. Một ngày kiếm được tiền của người khác 1 năm. Về đến nhà, bà già đã chặn cửa rồi. Thật là một sản phẩm thua lỗ. Một ngày không về nhà, không làm việc trên mặt đất, cơm không làm heo cũng không cho ăn. Cậu muốn gì? Nổi loạn à? Hôm qua tôi đã thông báo cho cậu rồi. Không chia nhà cũng không làm việc gì. Này, có nghe không? Cậu là một tai họa, làm cho gia đình chúng tôi không được bình yên. Muốn chia các người cũng phải sạch sẽ ra khỏi nhà. Tôi đã cứu cả gia đình này. Muốn chia nhà thì ra khỏi đây. Lúc này, đại ca Điền Thắng Lợi và lão gia tử cũng đi ra. Lão gia tử nhìn về phía bố nuôi. Bạn thực sự muốn chia tay rồi. Sau khi nghĩ xong vẫn là từng người một đi. Đất của cặp vợ chồng già của bạn, tôi và đại ca một người phụ trách một miếng. Đến lúc đó thấy bao nhiêu lương thực đều giao cho bạn. Tôi còn muốn đất. Mọi thứ trong nhà đều là của tôi. Không ai muốn lấy nó. Ha ha, bạn thật mạnh mẽ. Đất nước phân cho mỗi người đều dám chiếm. Thật sự nghi ông là địa chủ. Lời này vừa ra, bà già hoảng sợ. Tưởng lại phải tự cho mình cái mũ to. Là trưởng thôn Điền Thắng Lợi cũng cuối cùng lên tiếng. Đừng cái nữa, phân chia theo đầu người. Của ai thì đưa cho. Được nhà nước bảo vệ. Nếu muốn chia nhà, vậy thì gọi thư ký Dương lại đây đi, làm nhân chứng. Nói trước đi. Bạn muốn chia như thế nào? Là người đứng đầu gia đình, thư ký Dương trước tiên hỏi ý kiến của ông già một chút. Ông già mời chị dâu. 3 người họ đưa cho họ. Sau đó dọn dẹp nhà cửa. Hai vợ chồng chúng tôi đi theo ông già. Điền Văn Vũ cười. Quả nhiên họ đã thương lượng trước rồi. Đây đâu là nhà Tôn, rõ ràng là đuổi đứa con trai kia ra ngoài. Lúc này nghe được lời của bố mình, khi cắn răng nghiến lợi Thắng Lợi. Bạn cũng nghĩ vậy. Tôi nghe lời bố tôi. Câu trả lời của thư ký Dương đối với anh ta lại hỏi bố nuôi. Thịnh Lâm nói cho tôi biết bạn nghĩ gì. Điền Thịnh Lâm không ngờ gia đình lại đối xử với mình như vậy. Ủy khuất nói, phòng phía đông là do ba chúng tôi xây dựng. Phòng phía tây về cơ bản là tôi tự xây. Họ chỉ nấu vài bữa thôi. Và những nông cụ ở nhà, một nửa cũng là tôi đổi tiền lương. Sao các người không đưa cho tôi? Đó là những gì bạn kiếm được. Nhưng tôi đã sinh con vào tháng 10 và nuôi dạy. Tại sao bạn không tính sinh tôi nuôi tôi? Tôi chắc chắn cũng sẽ cho bạn nghỉ hưu, đàng hoàng tử tế. Không thể tự chăm sóc mình, làm sao nuôi tôi? Con trai của bạn cũng được nhận nuôi, không bao giờ cho ăn. Tôi không cần bạn dưỡng lão, tôi có Thắng Lợi là đủ rồi. Thắng Lợi, ông là ông chủ. Bạn nghĩ như vậy có hợp lý không? Lau sạch thân ra khỏi nhà của thật đã qua rồi. Dù sao cũng là gia đình, bố mẹ tôi chia như vậy. Là cưới Văn Vũ là người ngoài, không muốn chia tài sản. Điền Thắng Lợi dừng lại một chút. Nhưng tôi có một kế hoạch tốt nhất cho cả hai thế giới. Có ý tưởng thì nói đi, đừng ấp úng. Chỉ là không có quan hệ huyết thống với người được nhận nuôi. Vậy nếu để thế hệ sau của hắn có quan hệ huyết thống với chúng tôi, không phải là dễ làm sao? Mê mơn, thư ký Dương hơi ngơ, tạm thời không có phản ứng. Vội vàng hỏi làm thế nào để trở thành có quan hệ huyết thống. Hãy để Văn Vũ làm con rể đến nhà, kết hôn với Văn Kinh và có con. Không phải là nhà ông Điền. Bản tính tốt. Một khi kết hôn, để Văn Kinh quản lý tôi, trói tôi lại. Sau này làm bò làm ngựa cho nhà họ, tôi không còn là kẻ hút máu nữa. Tôi đồng ý. Như vậy tài sản của gia đình sẽ rơi vào tay cháu trai nghèo của tôi. Tôi chưa từng thấy ai làm thế. Người ngoài kia đều biết các cậu là cháu nội nuôi. Chưa từng nói là nuôi con rể đến nhà. Cái này là chuyện ra ngoài nhưng có chút không dễ nghe. Cái này tôi có thể nói ra. Nói năm đó ông về là làm con rể nuôi. Chỉ là xem đứa con thứ hai không có con mới hết hạn nuôi. Muốn được đẹp lắm. Vậy cũng phải tôi đồng ý mới được. Tại sao cậu không đồng ý? Bạn tự mình không tìm được vợ. Bây giờ lấy Văn Kinh cho cậu vẫn chưa hài lòng. Tôi chỉ không hài lòng. Tôi thà không cưới vợ còn hơn cưới cô ấy. Điền Văn Vũ biết lúc này Điền Văn Kinh đang nghe lén ở cửa. Cô ý nói to để cô ta nghe thấy. Cậu nói không lấy thì không lấy. Vậy chúng tôi nuôi cậu lớn như vậy không phải là thua lỗ sao? Cậu không lấy thì phải bù đắp tổn thất của chúng tôi.
Bù đắp cái gì? Tôi không cảm thấy mình nợ các người điều gì. Bố lớn thế này, thức ăn không phải là tiền. Đi khám không cần tiền. Quần áo không phải là tiền. Một năm thì tốn 10 đồng. Cũng phải cho gia đình chúng tôi 180 tệ. Bà lão cảm thấy số tiền lớn như vậy chắc chắn có thể làm khó cậu bé này. Tôi bắt đầu làm việc từ năm 8 tuổi. Đến bây giờ đúng 10 năm. Một ngày tính theo tối thiểu 2 đồng. Một năm là 36 tệ. 10 năm là 360. Như vậy bà còn phải trả cho tôi 180 tệ nữa. Bà lão vừa nghe thằng nhóc này tính sổ như vậy, thay đổi ngay lập tức. Tôi vừa nói một cách ẩn dụ. Cậu tiêu nhiều hơn thế. Hơn 500. Được rồi, nói ít đi. Thắng lợi chọn con rể và chia gia đình là hai việc khác nhau. Đặt lại với nhau không dễ nói chuyện. Tôi không quan tâm có đồng ý làm con rể hay không. Nhà này không thể cho hắn. Cho hắn là không được. Không quay lại. Mẹ ơi, mẹ thật tàn nhẫn. Đuổi chúng tôi ra ngoài. Các người tự tìm đấy. Ai bảo bạn không nghe lời. Các người phải làm thế. Đừng trách tôi sau này không hiếu thuận. Yên tâm, sau này chúng tôi coi như chết cũng sẽ không đi tìm các người. Đây là những gì các bạn nói. Đừng hối hận. Tôi kiếm được căn nhà khi còn trẻ. Tôi sẽ không buông tay. Tương lai tôi sẽ để lại cho Văn Vũ. Tôi xem các người có thể làm gì. Hôm nay bố đẹp trai quá. Chưa bao giờ thấy ông ấy cứng rắn như vậy. Nhưng căn nhà này tôi không được. Có thể cấp tiền nhà cho chúng tôi không? Đã phê duyệt nhà, gia đình tôi chủ động từ bỏ căn nhà này. Bố mẹ nuôi nghe lời này của con trai, khoảnh khắc hoảng sợ. Tin bố mẹ tôi đi, chúng ta sẽ xây mấy căn nhà ngói, tốt hơn căn nhà này nhiều. Lần trước, ngôi nhà này đã sụp đổ trong vài năm và bắt kịp với quy hoạch nông thôn, vừa vặn sửa đường từ nhà họ, thậm chí không có một lô đất, cứ nổ đi. Cậu lấy gì để xây nhà? Cái này không làm bà lo lắng, chúng ta nhường phòng phía Tây cũng được, nhưng tiền đề là phải có bồi thường. Còn phải bồi thường? Không gì cả. Không bồi thường, vậy thì không chia nữa. Sau này công việc nhà chúng tôi không làm gì cả. Tôi xem cậu có thể làm gì. Về nhà đi. Để tôi nói công bằng. Các người quá khó khăn với họ. Vân Vũ không phải là đứa trẻ hư. Tại sao lại như vậy? Không cho người ta nhà còn không bồi thường. Muốn có nhà thì phải làm con rể. Lợi ích này đều để các người chiếm hết. Bạn làm trưởng thôn có thể như vậy phân ra sao? Đuổi anh em mình ra ngoài. Tôi khuyên các bạn nên suy nghĩ kỹ đi. Bố mẹ cái cũ không đi cái mới không đến. Đừng lo, xây 5 căn nhà ngói cũng không khó. Ngôi nhà này đã sống nhiều năm rồi, tách ra ngay lập tức. Trong lòng chỉ là không bỏ. Nếu chúng ta muốn sống tốt, phải cắt đứt với cả gia đình. Sau này chúng tôi mỗi ngày làm thịt nướng để bà nội nhìn thấy, không được cãi nhau mỗi ngày, không muốn kiếm tiền nữa. Không kiếm tiền làm thế nào để bổ sung dinh dưỡng cho bố mẹ? Sao chưa được chân cho bố? Chân này của bố còn có thể chữa khỏi. Sau này có lẽ sẽ càng ngày càng phát triển. Bệnh này của bố chắc chắn có thể